Thì với nến tuần của vàng thì mọi người thấy là nó đóng một cây pin ba xanh ở đây đó, và một cây pin ba xanh này thì nó sẽ là một cái cây nến mà lưỡng lự, nó không thể hiện được cái điểm buy hay điểm sell gì ở đây cả, mà nó chỉ thể hiện là lưỡng lự thôi. Tuy nhiên mọi người có để ý không ạ, là cái cây nến tuần trước nó đóng cửa thì không phá được qua râu nến của cây nến xanh cao nhất ở đây, và cây nến tuần vừa rồi đạp xuống thì vẫn bị đẩy lên. Như vậy ở đây là buyer đang thủ trong khung tuần và không cho seller đạp xuống ở cái vùng giá này. Đó, như vậy thì tuần tới nó sẽ thiên về xu hướng tăng, và cụ thể như thế nào thì chúng ta sẽ tìm hiểu ở trong những khung nhỏ hơn nhé. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh ngữ bản official của mình. Rồi, hôm nay là ngày cuối tuần và mình lại làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong tuần tới. Và chúng ta sẽ cùng nhau xem là tuần tới thì thị trường nó sẽ chạy như thế nào. Cụ thể hơn là mình sẽ phân tích ở con DXY, vàng và Bitcoin để chúng ta có thể có cái nhìn về phân tích kỹ thuật. Ở đây thì mình chỉ nói về phân tích kỹ thuật thôi, mình không có nói về mặt tin tức hay là phân tích cơ bản. Thế nên là tất cả mọi phân tích của mình dựa trên biểu đồ nến, và tất cả những cái gì mình nhìn thấy thì mình chia sẻ cho mọi người bằng những kinh nghiệm và những cái kỹ năng của mình tích lũy được trong nhiều năm vừa qua, chia sẻ cho mọi người có thêm góc nhìn thôi. Còn mỗi người sẽ có một cái cách vào lệnh khác nhau, mỗi người sẽ có một quan điểm và một góc nhìn khác nhau, không ai sai và không ai đúng cả. Chỉ quan trọng là chúng ta làm sao để đưa ra những plan giao dịch nó tối ưu nhất, chúng ta giảm thiểu cái rủi ro là thấp nhất và tăng cái lợi nhuận tối đa lên là chúng ta đã có thành công trong thị trường này rồi. Rồi thì trong tuần tới thì mọi người chú ý cho mình, hiện tại thì về tin tức thì mình thấy hiện tại thị trường nó đang biến động khá nhiều. Ví dụ như tuần vừa rồi thì không có non farm, bình thường thì từ 6 đầu tiên của tháng bao giờ cũng có, nhưng mà tuần vừa rồi thì nó không có non farm. Và tuần sau thì tin CPI nó cũng không xảy ra như bình thường, mà nó xảy ra đây, sorry mọi người, mình chỉnh lại cái múi giờ đã nhá, không thì nó lại lệch múi giờ. Mọi người nhớ là khi vào trang xem tin thì nhớ chỉnh sang múi giờ của mình đang ở, nếu không nó sẽ bị lệch. Rồi thì mọi người để ý ở đây là tin CPI bình thường ấy, thì nó sẽ xảy ra vào thứ tư, nhưng mà tuần tới nó lại xảy ra vào ngày thứ năm tiếp, và nó đi cùng với tin loại trợ cấp thất nghiệp luôn. Thành ra cái ngày thứ năm tuần sau sẽ là cái ngày mà tin tức rất là mạnh. Và có một điều nữa là thị trường đã chuyển sang giờ mùa đông rồi, thế nên chúng ta cũng sẽ có tin tức nó cũng sẽ lệch đi một tiếng, tức là bình thường 7 rưỡi tối thì bây giờ nó thành 8 rưỡi tối. Những tin nào mà cứ xảy ra vào giờ nào thì nó cũng sẽ lệch đi thêm một tiếng nữa, được chưa? Và chúng ta sẽ chú ý cho mình nhé. Và từ tuần tới thì khi mà tin tức nó xảy ra vào 8 rưỡi tối này rồi thì bắt đầu mình sẽ quay trở lại và zoom đều đặn cho mọi người, bởi vì là tin vào lúc 8 rưỡi tối này thì mình mới zoom được, lúc đó mọi người cũng cơm nước xong rồi. Chứ còn 7 rưỡi tối như bình thường thì mình zoom vào 7 giờ lúc mọi người đang ăn cơm, nó rất là khó, nên mình cũng ít zoom hơn. Nhưng tuần tới thì bắt đầu mình sẽ zoom trở lại nhiều hơn nhé. Rồi thì đó là vài cái điều tổng quan về thị trường tuần tới. Giờ chúng ta sẽ sang biểu đồ nến phân tích cụ thể hơn. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ có con đó là DXY. Với thị trường DXY thì trong tuần vừa rồi nó đóng một cây nến pin 3 đỏ, và đây là một cái khung sideways nó khá là rõ ràng rồi, không có gì mà người phải lăn tăn cả, đúng không ạ? Và mình cũng có thấy là nó đã quét được cái vùng đáy ở đây rồi, thì lên đây nó cũng quét đỉnh, quét xong rồi thì bây giờ bắt đầu có dấu hiệu là tụt xuống đó. Và tính ra nếu mà không tính cái dâu quét qua đây như vậy thì nó đang tính trong trạng thái là sideways đó. Và đây là khung nến tuần đó, thì sóng cũng đã đủ 1 2 3 4 5 đủ luôn con sóng điều chỉnh rồi. Thì không biết là tuần tới thì DXY nó có giảm được hay không, thì bây giờ chúng ta sẽ sang đến khung nhỏ hơn nhìn xem. Nến D thì mọi người sẽ thấy nó rõ ràng hơn này, đây nến D đúng không ạ? Thì ở đây về mặt sóng của nó thì mọi người thấy là chỗ này nó đã đủ một con sóng 1, chỗ này mới có con sóng nếu mà trong trường hợp nó lên đây mình test một lần nữa thì nó mới đủ 5 sóng đó. Thành ra chỗ này thì mình đang tính là kiểu gì nó cũng phải lên đây một nhịp nữa, nó phải lên test lại, hoặc là có thể đâm xuyên qua một nhịp sau đó bắt đầu mới lội xuống. Tức là tuần sau thì có thể là con DXY nó sẽ lộn lên trên một lần nữa, quét đỉnh này rồi bắt đầu nó mới vòng xuống nhá. Thì như vậy thì nó mới đủ sóng được, và nó mà hình thành như vậy thì nó sẽ tạo ra một con nó là WXY chứ nó không phải con ABC nữa. Tại vì nếu mà trong trường hợp nó đủ sóng ABC nó phải lên rất là cao, còn nếu mà nó lên như vậy nó xuống luôn thì nó sẽ thành là ABC. Đây là con A này, B này, C này, tức là con này sẽ là con Y, con này là W và con này là con X đó. Thì cái trường hợp như vậy thì nó ít xảy ra hơn, nhưng mà thôi, chúng ta đang nhìn thấy những cái gì mà thị trường nó đang sâu cho chúng ta thì chúng ta cứ bám theo plan như vậy đã. Còn khi nào mà thị trường nó chạy khác đi thì lúc đó chúng ta sửa plan sau. Như vậy thì mình vẫn kỳ vọng là DXY tuần tới nó sẽ có một nhịp đẩy lên và test lại cái đỉnh này, hoặc thậm chí là kin cái đỉnh này, sau đó tại sóng 5 xong thì bắt đầu nó sẽ sập đó, và bắt đầu vào quy trình giảm của nó.
Đó, thì đây là cái kịch bản của mình với lại con DXY, một cái tham khảo con này nhé. Sang đây con tiếp theo đó chính là con vàng. Thì với nến tuần của vàng thì mọi người thấy là nó đóng một cây pin 3 xanh ở đây. Đó, và một cây pin 3 xanh này thì nó sẽ là một cái cây nến mà lưỡng lự, nó không thể hiện được cái điểm buy hay điểm sell gì ở đây cả, mà nó chỉ thể hiện là lưỡng lự thôi. Tuy nhiên mọi người có để ý không ạ, là cái cây nến tuần trước nó đóng cửa thì không phá được qua râu nến của cây nến xanh cao nhất ở đây, và cây nến tuần vừa rồi đạp xuống thì vẫn bị đẩy lên. Như vậy ở đây là buyer đang thủ trong cung tuần và không cho seller đạp xuống ở cái vùng giá này. Đó, như vậy thì tuần tới nó sẽ thiên về xu hướng tăng, và cụ thể như thế nào thì chúng ta sẽ tìm hiểu ở trong những khung nhỏ hơn nhé. Nhìn qua khung daily thì mọi người sẽ thấy nó rõ hơn này. Đây, nhìn qua khung daily thì mọi người sẽ thấy được là ở đây có một cái vùng cản của vùng cung, và cung này là cung của H4 và của daily luôn. Thì đây là một vùng cung rất là mạnh, và nếu cung này mà không phá được ấy, thì nó sẽ tạo ra một con tam giác. Một cái nhìn thấy có con tam giác ở đây không ạ? Đó, có tam giác, và nếu có tam giác này mà nó hình thành mà nó không gãy được cái vùng này đi lên á, thì nó sẽ giảm một cái cột xuống rất là mạnh luôn. Nó có thể giảm xuống rất là sâu, tại vì đúng ra như vậy thì nó sẽ giảm một cột cờ mà. Đây là lá cờ, và cái mô hình này thành mô hình cờ tiếp diễn, và như vậy thì chúng ta sẽ có một cái mô hình như sau. Mình sẽ vẽ từ đây lên đây, và sau đó mình đặt cái mô hình này xuống đây. Đó, và nó có thể giảm về đâu đó mốc tận 3.700 là chuyện bình thường nếu trong trường hợp mà cái mô hình cờ này nó hình thành nhá. Bây giờ mình sẽ nhìn nó khung 4 giờ, mọi người sẽ thấy rõ hơn về con tam giác này này. Đó, thì mọi người nhìn qua tam giác đây, cái chỗ này là cái vùng demand, vùng supply, nên mình sẽ tô sang cái màu vàng nhé, hoặc là mình sẽ bỏ cái màu đi, bỏ khung đi, xong rồi mình để màu thôi cho nó dễ. Sorry, để cái background này đi. Đó, không tẩy được cái đường đi nhỉ, không biết là mình có bỏ cái đường này đi không, thôi kệ đó. Đây, cái vùng này là cái vùng mà để canh sell, mình sẽ tô sang đỏ đi. Đó, để cho mọi người dễ hình dung hơn. Đó, vùng này là cái vùng demand, vùng cung rất là mạnh, vùng supply rất là mạnh, và của 4 giờ nó không phá được. Mọi người thấy nó cứ đâm trọt vào là nó bị điều chỉnh xuống đúng không ạ? Đó, và bị đẩy xuống. Thì seller ở đây nó đang giữ giá, và nếu trong trường hợp mà nó vẫn giữ giá được ấy, mà bây giờ nhá, mọi người để ý là chỗ đây là ABC rồi này, một con nhịp xuống này, đây là A này, B này, C này, bây giờ một xuống một nhịp D nữa, mà lên một nhịp E nữa mà nó vẫn không phá được ấy, thì nó sẽ tạo ra con tam giác và nó sập rất là mạnh luôn. Nhưng hiện tại bây giờ mình đang kỳ vọng là nó sẽ tăng từ đây và đi lên, nó không tạo tam giác, đang kỳ vọng như vậy thôi. Tại vì chỗ này là một con ABC rất là rõ rồi, chỗ này là một con ABC nữa, thì chỗ này mình đang kỳ vọng lên một con sóng 1545, tức là nó sẽ đi theo một kênh song song như vậy, tạo ra một con flash chéo. Đó, tức là nó sẽ lên được tận trên này này. Đây là mình kỳ vọng như vậy, nhưng mà để mà làm được như thế thì nó phải phá được cái vùng cung ở đây. Và trong tuần tới thì mọi người sẽ canh cho mình như sau. Một là nếu trong trường hợp nó không phá được vùng này thì mọi người vẫn có thể vào dạng sell theo kịch bản nó là ABCDE. Đó. Còn kịch bản thứ hai là nếu trường hợp mà nó phi lên đây rồi phá thì mọi người quanh test lại, sau đó thì chúng ta buy lên và TP lên cạnh trendline trên này, bởi vì đúng sóng của nó flash thì nó phải lên được cái kênh giá trên này, thì chúng ta sẽ có một cái điểm TP đâu đó khoảng 4.001. Đó, như vậy thì chúng ta sẽ có một cái điểm rất là đẹp để chúng ta có thể chốt lời được, đúng không ạ? Vậy thì cái vùng này là cái vùng quan trọng và chúng ta cần canh cho mình nhé. Đó, tuần tới thì chúng ta sẽ ưu tiên cho việc buy nhiều hơn, tại vì mình đang kỳ vọng là DXY nó sẽ giảm mạnh mà. Tuy nhiên thì như mình phân tích, có DXY nó cần phải lên một cú quét đỉnh nữa, thì chưa chắc là con vàng này đã lên được ngay đâu, nó sẽ lanh quanh ở đây mãi, chắc có khi mất cả ngày thứ hai nó cũng không lên được. Sau đó đến ngày thứ ba thì có tin hay là cái gì đó thì nó mới bứt phá được. Đó, ngày thứ hai thì mình kỳ vọng đi ngang để cho DXY tăng. Đó, thì nó sẽ hợp lý với kịch bản của mình hơn. Đó, được chưa? Đấy, thì đấy là cái kỳ vọng của mình và cũng là cái điểm để chúng ta canh vào lệnh cho tuần tới với con vàng này nhá. Chúng ta sẽ sang đến con cuối cùng, đó là Bitcoin. Rồi sang đến thị trường Bitcoin. Thì thị trường Bitcoin mọi người có thể thấy là giá Bitcoin nó vẫn mãi không phá được qua cái vùng đáy cũ ở đây. Đây là một vùng đáy rất là mạnh, và mọi người thấy là khi mà giá đạp về chạm về cái là đẩy lên và đẩy hẳn lên nến xanh luôn. Kể cả một cây test lại lần nữa thì vẫn đẩy lên nến xanh. Như vậy đây là một cái vùng cản mạnh nhá. Tuy nhiên thì cái vùng cản mạnh này mình nghĩ nó sẽ không duy trì được quá lâu đâu, bởi vì là nó tạo ra một vùng cản mạnh này thì không thiếu gì buyer nhảy vào đây nó mua cả, và nó lại kỳ vọng lên những cái vùng kháng cự trên này cao hơn chẳng hạn.
thì mình nghi là chỗ này sẽ khả năng cao sẽ có một nhịp sập trong tuần tới, nên mọi người sẽ cần phải cẩn thận cho mình. Mình đang nghi, rất là nghi như vậy, và khả năng là nó sẽ sập về tận 8x đấy, tại vì chúng ta sẽ đo hộp nhá, bắt đầu từ cái điểm mà nó tạo đỉnh ở đây đi, được chưa? Từ đây đi xuống này, họ TP ở đây đúng không ạ, thì chúng ta sẽ có một cái điểm TP của SL của họ ở đây. Như vậy thì khả năng cao nó có thể sập về được 87.000 đây này. Đó, nên chúng ta sẽ ưu tiên cho cái việc là canh sell con Bitcoin này xuống nhá. Mình thì mình đang kỳ vọng như vậy, còn thực tế như thế nào thì chúng ta cũng chưa thể biết được, phải đợi thôi. Chúng ta xem là thị trường nó chạy có đúng như những gì mình phân tích hay không nhá. Đó, ngoài ra thì nếu như bạn nào mà scalping thì chúng ta cứ canh thôi, khi nào mà giá nó không phá được qua đây thì cứ buy lên, mà phá qua đây rồi thì ta sell xuống, gọi là gì ạ, chúng ta FOMO cũng vẫn được. Tại vì Bitcoin thì thực ra với mình thì hoàn toàn có thể FOMO được, nhưng mà nhớ là đánh margin ở trong thị trường forex thôi, và đừng có thả SL, chứ còn đừng đánh future rồi là đánh short linh tinh gì nhá. Mọi người mà không hiểu về mấy cái đòn bẩy mà mọi người cứ đánh cả tài khoản của mình là chắc chắn là ăn đòn ngay với Bitcoin đấy. Tại vì Bitcoin nó có thể giảm một phát một ngày, nó có thể đi tầm vài ngàn đô hoặc tăng vài ngàn đô là chuyện bình thường, và tài khoản của mọi người không trụ ở đâu nếu chúng ta mà dùng đòn bẩy. Nên là mình hy vọng mọi người hãy hiểu rõ về cái đòn bẩy cũng như là khối lượng volume của mình đã rồi bạn giao dịch, còn nếu không thì đừng nên giao dịch, đừng động vào Bitcoin, được chưa? Đó thì đấy là quan điểm của mình với lại con Bitcoin này, khả năng cao sẽ có một nhịp giảm mạnh về 87.000 nhá. Rồi thì đó là bài phân tích của mình trong video ngày hôm nay. Trong quá trình mình phân tích có chỗ nào mọi người không hiểu thì inbox riêng cho mình sẽ hỗ trợ mọi người. Và tuần tới thì bắt đầu mình sẽ zoom nhiều hơn, cũng như là chia sẻ cho mọi người nhiều kiến thức ở trong nhóm chiến lược hơn. Anh chị nào chưa vào nhóm chiến lược riêng của mình thì inbox riêng cho mình sẽ thêm mọi người. Không có điều kiện về vốn biết gì cả, không cần phải điều kiện gì khó khăn đâu, mọi người mở tài khoản bên sàn Xnet hoặc XM giao dịch là được vào nhóm của mình rồi. Đó, mình chỉ cần như vậy thôi, và mình sẽ cố gắng là có được những kiến thức gì hay là những cái kinh nghiệm gì thì cũng chia sẻ hết cho mọi người, để chúng ta có được những cái kiến thức tốt, chúng ta có thể kiếm được tiền ở thị trường này nhé. Rồi, video của mình xin dừng lại ở đây và xin chúc tất cả mọi người một tuần mới chúng ta giao dịch thành công, gặt hái thật nhiều lợi nhuận ở thị trường forex này nha. Xin chào mọi người, hẹn mọi người những video lần sau.